Colorful sunrise, lonely sunset. Winter always loved sunrises. It was kind of ironic. The cold, distant girl with the name literally based off of the harshest season of the year, adored the sun. The way the dark night sky would slowly give way to milky light, which then transitions into brighter oranges and yellows and reds, it felt like the most beautiful thing in the world to Winter. Every morning, she would wake up when it was still dark outside, and sit outside her family's home to watch the sun climb over the horizon and mark the start to a new day. Winter would use the time to think and ponder about what she wanted to accomplish that day. What goals should she set? What tasks should she complete? What did she want to do with her life that day? Their cabin was positioned on top of a small hill overlooking Tallwood Lake. It was positioned directly east of their home, which made for the most astounding and beautiful sunrises. And here it came. 3, 2, 1, Winter murmured underneath her breath. 0. Vibrant rays of gold, amber, scarlet, ginger, and lemon poured out from the sun, spreading across the lake in a second. The once dark blue lake was suddenly bombarded with the warm colors of the sun, turned into a painted masterpiece. Winter let a smile slide by, as she embraced the warmth of the sun's first rays. The blacks and blues and indigos of the night began melting away in the light, replaced by warmer shades of dark red and orange. Pale, reddish pinks were scattered here and there. The stars faded as the sun's rays overwhelmed the distant, sparkling gems. Winter let out an inward sigh as she heard the harsh, demanding bark of her father from inside. Winter, come here now. This was her cue to leave. She stood up, gave the sun one last longing look, and returned into the house. Her father was standing in the doorway, with a chilling glare and a heart of ice. He looked like a respectable businessman on the outside, but on the inside, cold, frigid blizzards, void of any traces of warmth. He was cunning, cruel, and truly cared for no one. Winter, what have I told you about spending your mornings doing such wasteful activities such as watching the sunrise? He chided sharply. You could be practicing the piano right now. Now get inside, and work on something more useful. Yes, father. Winter suppressed a sigh, and responded with a straight demeanor. But no matter what her father said, nothing could stop her from watching the sunrises. They were one of the few joys in her life. And one that she would cling onto tightly. At least, until she found a better source of comfort. Breakfast, piano practice, tutored lessons, lunch, extra math practice, athletics, dinner, violin lessons, sleep, repeat. That was Winter's usual schedule when she wasn't out on some worldwide piano or violin competition. The sun would climb up into the bright blue sky, gaze down triumphantly at the world, and then slide back down the horizon again. Only Winter was never watching. Winter was never noticing and admiring its blinding beauty during the day. Winter was always too busy, trapped in a world of isolation. Expectations. That was all father had in his heart for Winter. She had to ace this test, win that competition, go to this board meeting with him to learn more about politics. Father wanted Winter to become someone that would be wealthy. A doctor, or lawyer, or physician, any of the following. Her opinions didn't matter, all that mattered was upholding the family name. Indeed, it was a lonely life. Winter had never truly explored the surrounding woods and lake around her house. There was no time, according to father. She had to do this and complete that and all that nonsense. But sometimes, she wondered, what if she got the chance to get to know the world around her? The true world around her, not just the stiff old people father introduced her to. What would it be like? Would everyone be bitter and selfish and angry? Or would they be kind and accepting? That was something Winter longed to know. That night, as Winter was idly picking at her roast beef and vegetables, she glanced outside the window and noticed a beauty she had never noticed before. The sunrise's twin sister. Opposite as can be. The sunset. Winter's gaze caught onto the western horizon, where all their cabin could see was an endless forest of pine trees. But despite the lacking view, it did little to hide the true beauty of the sunset. It worked in reverse of the sunrise. Instead of sliding up, spreading its beautiful colors for the world to see, the sunset yawned, retracted its warm rays and tucked itself under a blanket of darkness. Winter watched as the last colors of scarlet and vermilion were drawn back by the sun, cold and unwavering blues taking its place. Winter felt a sense of loneliness and Bình minh đầy màu sắc, hoàng hôn cô đơn mùa đông luôn thích bình minh. Thật là mỉa mai, cô gái lạnh lùng, xa cách với cái tên đúng nghĩa là dựa vào mùa khắc nghiệt nhất trong năm, ngưỡng mộ mặt trời. Cách bầu trời đêm đen tối sẽ dần nhường chỗ cho ánh sáng trắng đục, sau đó chuyển đổi thành màu cam, vàng và đỏ rực rỡ hơn, nó có cảm giác như là thứ đẹp nhất trên thế giới vào mùa đông.
Mỗi buổi sáng, cô thức dậy khi bên ngoài trời vẫn còn tối và ngồi bên ngoài ngôi nhà của gia đình mình để ngắm mặt trời mọc ở phía chân trời và đánh dấu sự khởi đầu cho một ngày mới. Winter sẽ dùng thời gian để suy nghĩ và trăn trở về những gì cô ấy muốn hoàn thành vào ngày hôm đó. Những mục tiêu nào cô ấy nên đặt ra, cô ấy nên hoàn thành những công việc gì, cô ấy muốn làm gì với cuộc sống của mình ngày hôm đó. Cabin của họ được đặt trên đỉnh một ngọn đồi nhỏ nhìn ra hồ Tô Uất. Nó được đặt ngay phía đông nhà của họ, nơi tạo ra những cảnh bình minh tuyệt đẹp và đáng kinh ngạc nhất. Và nó đã đến. 3, 2, 1 Winter thì thầm trong hơi thở. Số 0, những tia sáng rực rỡ của vàng, hổ phách đỏ tươi, gừng và chanh tỏa ra từ mặt trời, trải khắp mặt hồ trong một giây. Mặt hồ xanh thẫm một thời bỗng chốc bị bắn phá bởi màu sắc ấm áp của mặt trời, biến thành một kiệt tác sơn thủy. Mùa đông để một nụ cười lướt qua khi cô ấy đón nhận sự ấm áp của những tia nắng đầu tiên. Các màu đen và xanh lam và chàm của đêm bắt đầu tan biến trong ánh sáng, thay vào đó là các sắc thái ấm hơn là đỏ sẫm và cam. Những đốm hồng nhạt hơi đỏ nằm rải rác ở đây. Những ngôi sao mờ dần khi tia nắng mặt trời lấn át những viên ngọc lấp lánh, xa xăm. Mùa đông, Winter thở dài trong lòng khi cô nghe thấy tiếng sủa gay gắt đòi hỏi của cha mình từ bên trong. Mùa đông, đến đây ngay. Đây là dấu hiệu để cô ấy rời đi. Cô đứng dậy, nhìn mặt trời một cách khao khát lần cuối, và trở vào nhà. Cha cô đang đứng ở ngưỡng cửa, với ánh mắt lạnh lùng và trái tim băng giá. Bề ngoài ông ấy giống một doanh nhân đáng kính, nhưng bên trong thì sao? Những trận bão tuyết lạnh lẽo, buốt giá, không còn dấu vết của hơi ấm. Anh ta xảo quyệt, độc ác và thực sự không quan tâm đến ai. Mùa đông, tôi đã nói gì với bạn về việc dành buổi sáng của bạn để thực hiện những hoạt động lãng phí như ngắm bình minh? Anh lạnh lùng gay gắt, bạn có thể tập đàn ngay bây giờ. Bây giờ hãy vào bên trong và làm việc gì đó hữu ích hơn. Vâng thưa cha, Winter cố nén một tiếng thở dài, và đáp lại bằng một thái độ thẳng thắn. Nhưng bất kể cha cô nói gì, không gì có thể ngăn cản cô ngắm bình minh. Đó là một trong số ít niềm vui trong cuộc đời cô, và là niềm vui mà cô sẽ bám chặt lấy. Ít nhất cho đến khi cô ấy tìm thấy một nguồn an ủi tốt hơn. Ăn sáng, tập piano, học kèm, ăn trưa, tập thêm toán, điền kinh. Ăn tối, học violin, ngủ, học lại. Đó là lịch trình thông thường của Winter khi cô ấy không tham gia một số cuộc thi piano hoặc violin trên toàn thế giới. Mặt trời sẽ leo lên bầu trời xanh tươi sáng, nhìn xuống thế giới một cách đắc thắng, rồi lại trượt xuống đường chân trời một lần nữa. Chỉ có mùa đông là không bao giờ xem, mùa đông không bao giờ được chú ý và chiêm ngưỡng vẻ đẹp chói mắt của nó vào ban ngày. Mùa đông luôn quá bận rộn, bị mắc kẹt trong một thế giới cô lập. Những kỳ vọng, đó là tất cả những gì cha có trong trái tim mình cho mùa đông. Cô phải vượt qua bài kiểm tra này, giành chiến thắng trong cuộc thi này, đến cuộc họp hội đồng này với anh ta để tìm hiểu thêm về chính trị. Cha muốn Winter trở thành một người giàu có, một bác sĩ, hoặc luật sư, hoặc bác sĩ, bất kỳ người nào sau đây. Ý kiến của cô ấy không quan trọng, tất cả những gì quan trọng là giữ vững cái họ. Quả thực đó là một cuộc sống cô đơn. Winter chưa bao giờ thực sự khám phá những khu rừng xung quanh và hồ nước quanh nhà cô. Không có thời gian, theo lời cha. Cô phải làm điều này và hoàn thành điều đó và tất cả những điều vô nghĩa. Nhưng đôi khi cô tự hỏi, điều gì sẽ xảy ra nếu cô có cơ hội tìm hiểu thế giới xung quanh? Thế giới thực xung quanh cô, không chỉ là những con người già cỗi mà cha đã giới thiệu cho cô. Nó sẽ như thế nào? Mọi người sẽ cay đắng và ích kỷ và tức giận, hay họ sẽ tử tế và chấp nhận? Đó là điều mà Winter khao khát được biết. Đêm đó, khi Winter đang nhàn rỗi chọn thịt bò nướng và rau củ, cô liếc nhìn ra ngoài cửa sổ và nhận ra một vẻ đẹp mà trước đây cô chưa từng để ý đến. Em gái song sinh của mặt trời mọc, đối lập như có thể được. Hoàng hôn, ánh mắt của Winter hướng vào chân trời phía tây, nơi tất cả những gì cabin của họ có thể nhìn thấy là một rừng thông bất tận. Nhưng dù thiếu tầm nhìn, nó vẫn không che giấu được vẻ đẹp thực sự của hoàng hôn. Nó hoạt động ngược với mặt trời mọc, thay vì trượt lên, trải màu sắc tuyệt đẹp của nó cho thế giới nhìn thấy. Hoàng hôn ngáp dài, thu lại những tia nắng ấm áp và ẩn mình dưới một tấm chăn bóng tối. Mùa đông chứng kiến những màu sắc cuối cùng của màu đỏ tươi và màu đỏ tươi bị mặt trời thu hút trở lại, những màu xanh lam lạnh lẽo và kiên định thế chỗ. Mùa đông cảm thấy cô đơn và tuyệt vọng.